các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn một món ăn vặt rất ngon, nguyên liệu dễ tìm, cách làm lại vô cùng đơn giản. Đây là đĩa chuối xanh ngao đường, hay còn gọi là snack chuối. Lát chuối mỏng, giòn rụm với màu vàng hấp dẫn, bên ngoài phủ mè và thoang thoảng mùi gừng. Chuối và gừng vô cùng hợp nhau nhé. Món này không quá ngọt, lại giòn nữa. Nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên, các bé nhỏ sẽ rất thích. Có món này nhâm nhi trong những ngày mưa hay khi xem phim thì còn gì bằng. Nào cùng vào bếp ngay thôi các bạn ơi. Nguyên liệu mình có ghi trên bảng nguyên liệu, các bạn tham khảo nhé. Chuối xanh thì mình dùng chuối sứ, hay còn gọi là chuối xiêm. Chuối phải đạt độ già nè, lớn trái thì càng tốt nha. Các bạn nên dùng chuối xanh chưa chín, trái cứng để có thể dễ dàng bào mỏng. Miếng chuối sẽ không bị nát. Cũng đừng lựa chuối quá xanh nha. Khi chiên chuối sẽ không có độ ngọt và màu nó sẽ không được vàng đẹp. Mình dùng nải chuối này vừa chín tới như vậy là được nè các bạn. Trước khi lột vỏ thì mình chuẩn bị một thau nước sạch, cho vô một ít muối và nặn vào nửa quả chanh. Hòa tan. Sau khi lột vỏ xong thì mình cho ngay vào thau nước để chuối ra hết mủ, giúp chuối trắng và không bị thâm. Bây giờ mình sẽ lột chuối nha. Chuối, đặc biệt là chuối xanh sẽ có rất là nhiều nhựa. Đó là mủ chuối các bạn. Cẩn thận để dính vào áo nha, khó giặt lắm đó. Chuối mình đã lột vỏ xong hết rồi nè. Bây giờ mình sẽ bào nó thành từng lát mỏng. Mình dùng con dao bào này bào thành những lát mỏng như thế này. Không quá dày cũng không quá mỏng nha. Quá dày thì khiến chuối khi chiên nó sẽ không có độ giòn. Quá mỏng thì sẽ dễ bị nát á. Các bạn bào thử vài lần và điều chỉnh lực cũng như chiếc dao bào của mình để bào được miếng chuối đẹp mắt và ưng ý nhé. Sau khi bào, mình thả ngay miếng chuối vào lại thau nước muối nha. Mình làm tương tự như vậy nè các bạn, cho đến hết nha. Miếng chuối sau khi ngâm vào nước muối đã ra hết nhựa nè, những cái bận trắng nó đóng xung quanh nè. Bây giờ mình sẽ đem đi rửa qua nước nhiều lần để những bận trắng này trôi đi hết nha. Cho vô một ít muối và nặn vào nửa quả chanh. Mình rửa nhẹ tay nhé các bạn. Vì miếng chuối của mình khá mỏng á, nên mình cần nhẹ nhàng để tránh chuối bị nát. Sau khi rửa xong á, mình cho ra rổ, trải ra và để cho ráo nước. Chỗ chuối của mình đã ráo nước rồi. Bây giờ mình đem đi trộn với bột mì, gừng và me. Với gừng thì mình dùng một nhánh nhỏ như thế này, khoảng 30g thôi các bạn. Mình băm nhuyễn và sẽ trộn trực tiếp với chuối luôn. Để khi ăn, gừng bám vào miếng chuối, mình sẽ cảm nhận được vị gừng nhiều hơn. Với 1 kg chuối bào sẵn, mình sẽ sử dụng 30g bột mì, 30g đường. Mình chia làm 2 để xóc cho đều nha. Cho chuối vào một cái thau nhỏ để dễ xóc nè. Cho bột mì, đường và gừng băm nhuyễn và một ít me. Xóc đều và đợi một chút cho đường tan. Rồi bây giờ bắt chảo lên bếp, cho dầu nhiều một chút để chiên chuối được giòn và ngon hơn nha. Như vậy thì chuối nó sẽ vàng đều hơn. Để lửa lớn cho đến khi dầu sôi.
Xong rồi các bạn giảm lửa vừa và cho chuối vào chiên. Thả một miếng chuối vào để thử độ sôi của dầu coi đạt chưa nhé. Như vậy là đạt rồi nè. Chuối vừa thả vào và chìm xuống và lập tức được bao phủ bởi lớp bọt của dầu. Khi chín chuối sẽ nổi lên trên mặt. Ta chỉ đợi chuối vàng đều là vớt ra trên rổ cho ráo dầu nhé các bạn. Giờ thì mình thả chuối vào chiên nhé. Mỗi lần thả một mớ như vậy thôi nha. Và thả đều cùng một đợt để chuối có độ vàng đều nhau. Dùng đũa các bạn dàn đều ra cái miếng chuối nè. Tách ra để chuối không bị dính vào nhau nha. Nhẹ nhàng như vậy thôi nè. Rồi mình vớt ra nha. Chuối sau khi chiên xong vàng giòn chưa nè các bạn. Các bạn cứ tiếp tục chiên như vậy cho đến hết nha. Bây giờ mình sẽ bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Đây là thành phẩm món chuối xanh ngao đường của mình. Những miếng chuối màu đẹp mắt, có điểm những hạt mè và gừng này các bạn. Cắn miếng chuối giòn rụm, thơm mùi gừng và mè. Hấp dẫn quá các bạn ơi! Để bảo quản, các bạn để trong hộp đậy kín hoặc túi ni lông cột kín để nơi thoáng mát và dùng dần. Khi ăn lấy chuối ra thì các bạn nhớ đậy kín hộp trở lại, chuối sẽ giòn lâu hơn nha. Để trong tủ lạnh nếu muốn kéo dài thời gian sử dụng nhé các bạn. Cách làm món chuối xanh ngao đường này vừa nhanh lại vừa dễ. Chúc các bạn làm thành công nhé! Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh của Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.